Bùm. Hello, xin chào mọi người, mình chính là Tony. Ngày hôm nay mình sẽ chơi trò tàu còi báo động. Và hiện tại con killer là Thum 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 Sahu. Và ngày hôm nay mình sẽ chơi game này và mình sẽ làm tới tập 15 luôn, rồi xong đó mình lại. Thì ở trên bài đăng á, thì nó có 10 mấy % mà, nhưng mà mình sẽ quay video về từ thấp đến keo á, rồi sau đó rồi ngược lại từ cao đến thấp. Máy mình da không nghĩ có người dành nè, người tăng hình hay là nó không cho mình lấy ta. Xe bị đắt, gọi xe buýt cũng mỏ mình luôn rồi. Giờ đi xe đâu được đâu. Hiện tại thì nó không có ở trên Sa Thanh hay giờ, mà nó ở đây nè các bạn. Tới nơi rồi nè. Đâu các bạn nghe không? Thum thum thum. Mình biết tiếng có to không? To hết cỡ nhưng mà không có nhau to. Hiện tại hồi nãy mình đi xe buýt á, thì tại mình hồi sinh ở trước cái trạm xe buýt. Ok thì trong video ngày hôm nay mình sẽ sống sót ở quái vật và tầng 4, và mình nghĩ là tập này sẽ rất là nhiều tập và nhiều phần nha các bạn. Có khi lên tới keo lên trên, có khi mình có nhiều cái lựa chọn để sống sót. Ok, có con killer mới rồi nha các bạn. Chủ nhà game đã thêm một cái shop nha mọi người. Đã thêm cái shop mọi người vui. Ok, thì hồi nãy mình đặt tên con đó là hồi nãy mình định để tên nó luôn, Thum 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 Sahu. Còn con này mình đặt tên cho nó là bác sĩ nhân hạt hay là hạt nhân ta, hay là mình gọi là bác sĩ hạt nhân đi. Ổng là một bác sĩ có mặt nạ con chim. Mình vẽ phiên bản nam tính của ổng rồi. Hắn sẽ biến những người ta thành zombie. Nhưng mà ở đây cũng có zombie nha các bạn, nhiều con lắm. Thiệt, mình nói thiệt luôn á các bạn, nhiều con thiệt sự mà. Hình như thang máy xuống dưới. Ồ dạ, úi xa. Ok, lên trên. Tầng 1 đây. Ok, hiện tại mình đã được 1 điểm rồi nha mọi người. 2 điểm rồi nha các bạn. Thì hồi nãy con thun Sahu là mình còn sống sót. SCP-049 hoài. Con đó là bác sĩ Nhân Hạt. Các bạn mà đụng vô nó là các bạn sẽ bị zombie. Câu chuyện về một cô gái đi chữa bệnh, như cô gái không mất mạng. Cô gái đã bị bác sĩ hạt nhân đó trở thành một cô zombie. Bây giờ mình phải đi bộ nữa các bạn. Mình không dám chớp. Ấy, có xe buýt. Ok. Ủa chưa. Con bác sĩ nhân hạt này quá trời luôn các bạn à. Mà ở trong game này còn nhiều mà các bạn ơi, ở cái game này á, ở game Roblox á, có nhiều huyền thoại lắm các bạn ơi. Nhiều lắm. Có người đầu tiên huyền thoại ở nước ngoài là Tommy 11. Cô bé đó là một cô bé
đang bị bệnh gì đó, nhưng mà cậu bé không thể từ bỏ ước mơ. Cậu bé đã dạy chúng ta một câu: không có gì là không thể. Hay là không gì là không thể thật, là chắc vậy chứ. Nhưng mà phép màu không thể. Tommy đã trở thành huyền thoại ở năm đó, nhưng mà phép màu không thể xảy ra. Cậu bé đã ra đi mãi mãi không? Gì đó. Ê nó kìa, chạy xe. Gonna be my car, tu bí mà chạy ngang ngẫm luôn, ai mà sợ mấy con này. Sụp xếp. Thế là mình lại được 1 điểm. Thì ở đây mình có được con SCP-500 chữ gạch 1 đây nè, nhưng mà mình phải tập. Mình lựa to có nữa. Rồi sao? Từ từ cho mình coi lại. Rồi mất điểm luôn rồi. SCP-173, đừng nhìn nó. Kè nó, kè mấy. Các bạn hãy xem lại video cũ của bạn đi. Mình đặt tên câu này để mình đặt tên con này là bê tông. Mình đặt tên con này tên là bê tông 173, chứ nó từ làm bằng bê tông. Rồi bê tông cứng lắm á, đừng nhìn vô nó. Các bạn ơi, mình đã sắp tới xa thân rồi nè. Mọi người ơi, mình sắp tới xa thân rồi. Các bạn có thể thấy xa thân đấy. Mình ở ngoài đâu cũng biết. Ở đây thì mình có thể quay lại quá khứ mọi người ơi. Nhiều lắm. Cái xa thân này là tập 1 á, là mình không biết cái... Ok, phần 1 là mình ở trên xe, phần 2 là mình ở trong nhà. Bây giờ phần 3 là mình ở đâu á? À, ở ngoài. Bây giờ cũng đang phần 3 mà mình cũng không biết. Rồi bây giờ mình xe buýt chip đi. No, xe buýt con tôi mà. Xe buýt. Bây giờ mình phải nhìn con này ấy mọi người. Nhìn hoài luôn. Ủa trong nhà không có ai. Một Blair sống sót. Cái gì mà nhìn thẳng ở trong đây gì? Ok, cánh tu cát. Mèo méo. Là tên nó vậy đi các bạn. Mà đặt tên nó là Mự Điên. Là mèo méo. Ok. Mình thấy mình cũng bị nhiễm phúc xạ chứ. Ok, thì ở đây mình cũng mới lấy quá khứ rất là nhiều lần. Khỏi trong nhà luôn. Chạy đi đó kìa. Mấy people đều qua sao anh quá sợ. Quá đó đi được fast speed
Lô. Rồi mình lấy ở căn nhà này. Ủa xe buýt bị gì kìa? Oh what? Ai không tắt cái này làm gì nào? Tại sao rồi? Xíu nữa xe buýt nó cúp tới chỗ mình nè. Hơi bị vậy. Chiếc xe buýt nó bị Tết luôn Tết luôn á. Cứu. Mình mới chết. Còn này mà làm mới là mình. Ok, sao đi cho mệt. Ê. Ok, đi kiếp nhẫn. Ok, được một cái rồi. Còn một cái trên Saturn. Ủa, hai cái gì vậy? Mình đang vẽ cho nó bị biến dạng. Không, mình vẽ con 682. Thế là mình vẽ nó rồi. Ê. Hay là mình vẽ mình cũng hay bị vậy á. Trời ơi. Chúng đây sao vậy? Mà mình mới phải ở ngoài chứ. Phải ở ngoài. Rồi, đây là giữa nó và Sonic. Rồi, hết thời gian luôn rồi. Kìa. Oh no. Rồi bây giờ phải ở đây nè. Hồi nãy nó ôi em. Ok, con mèo đen nè. Hồi nãy mình quên đặt tên cho nó, mình đặt tên cho nó là Nhiễm Xanh. Rồi mình thấy một cái bóng siêu bự. Bự thiệt. Ủa các bạn có thể thấy cái nhà không? Rồi mình thấy con gì đó sắp tới cái nhà rồi mọi người ơi. Ủa chiếc xe buýt. Các bạn có thể thấy cái chiếc xe buýt không? Ủa sao có chiếc xe buýt mà nó bị gì kìa? Nó đứng yên. Hay là cho nó tạo ra trời. Ok.
Trời ơi, chiếc xe buýt. Mình nhìn lên cho mình có thể thấy. Nó bị út yếu kìa, nhưng mà thực ra là mình giả rồi. Rồi, con rồi. Rồi mình giả. Ok. Eo uni. Quái vật tím nè. Trời tối. Bỗng nhiên bị ba ngồi rồi trôi vô bờ lúc một người đàn ông đang ngủ. Bỗng nhiên bị ba gọi rồi trôi vô bờ lúc khi anh ta vào game thì không thấy ai trôi khỏi. Anh ta rất sợ hãi nên anh ta rất chơi tiếp. Và sau khi anh ta chơi, anh ta cảm thấy anh lần đến thật cốt nói. Oh my god buồn. Ok, đó là một câu chuyện về một người đàn ông đang chơi bóng gì mà vậy cô. Thôi chơi với cô bị lắm. Rồi mới mồi hồ môi hượt ô thu mỹ hay đã phân cái sự cơ. Ủa sai anh hết. Các bạn có thể thấy một cái bóng bóng xa xa. Đó không phải là một cái đèn mà đó là Silent Head. Rồi. Rồi. Mình sẽ nghe coi nó nói gì nha. Rồi đi ra hết rồi mọi người ơi. Trời ơi. Bú. Bây giờ mình sẽ lên cho nó xe buýt nha. Ở trong một tập mình đã cho con này đã lên xe buýt và nó sẽ bị như thế này. Và bây giờ mình đã làm thêm một lần nữa và bây giờ nó đã bị xe nó đang bắt đầu biết bị cơ thể của nó bắt đầu màu xanh. Chiếc xe chuẩn bị đi nhưng không thể đi được vì có nó ở trên. Con sai rồi hết bắt đầu ra liệt. Cơ thể của nó bắt đầu bị biến mất bởi một màu xanh. Còn về chiếc xe buýt thì nó cũng bị dính. Thế đó là Thế đó nó đã bắt đầu bị chôn vùi.
Và sau khi nó bị trong bùi, nó đã trở thành SCP. Thì mình đặt tên con này là đầu còi báo động nha các bạn. Ok. Pen. Cái này phải tán lẹ. Rồi chạy. Mùa xuân yên mơ, hạ thu lá vàng mưa. Rồi tới nữa rồi cũng sẽ thăm. Ben đã xuất hiện và nó đang bắt đầu dần dần. Cơ thể của nó hình như là đã hút được trái đất. Và bây giờ nó đã trở thành một con quái vật siêu kinh dị. Con Ben hiện tại nó đang ở đâu? Ủa sao mọi người mất máu mà sao có mình mất máu vậy? Không mất máu. Đừng, mong là đừng có gặp cái xe gì trùng chặt nha. Rồi bây giờ mình phải quay lại căn nhà bởi cái xe. Ok, mình nghe tiếng nó coi rồi. Lại một năm nữa mình lại bị tai nạn. Mình đã dùng chiếc xe này để mình đi về nhưng mà không thể. Đoạn đường thì đi quá xa. Ủa vậy? Đầu xe lại. Mình có thể lật xe lại. Rồi bây giờ mình đã đến được căn nhà yêu thương. Ôi trời ơi, ôi trời. Nhưng mà mình đã thấy nó ở bên ngoài cửa sổ. Và nó đã... Oh my god. Và sau khi mình mở cửa xong thì chỉ thấy chiếc xe buýt. Ok, bây giờ mình ở ngoài nhưng mà mình có hơi đi quay về quá khứ xíu xíu. Rồi SCP-173 tán lại á. Đây là nó. Các bạn nhìn nó. Ê, các bạn thấy nó không? Và sau đó nó là một con người bị biến dạng hoặc là một cục bê tông bị biến dạng. Dễ hồi sống mọi người ơi. Sau khi mình quay xong video này mình sẽ quay tạo một chuyến đi bằng sư để. Hello bạn. Mình lít lên lầu đó rồi nè. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video này và chúc các bạn một ngày tốt lành. Cô Phanto. Bye bye mọi người. Mình sẽ làm luôn tập 15 của Toàn một chuyến đi bằng sư đẩy. Khoan, mình sẽ làm tập 15 luôn. 15 luôn. Ok. Cái này là mình ok thì mình vẫn quay video chút nữa tại vì mình để tập 15 vô luôn cho nó nhanh. Mình sẽ để thì video này là mình lấy tập 14 cộng với tập 15 là ra là tập 14 với 15.
Đây bây giờ mình ghi là chuyến xe viết về những con quái vật tập 14 và 15. Ok. Cái số. Ok, và tập 15 bắt đầu. Hello. Ok. Tập 15 bắt đầu rồi. Con quét. Hay mình gặp quái vật móng vuốt. Quái vật móng vuốt nhọn. Ây da. Xe bị lật nữa rồi. À! Mình chạy xe. Kìa nó kìa. Tiếng đi của nó khác hơn nhiều rồi mọi người ơi, khác hơn nhiều rồi. Tiếng đi của nó khác hơn nhiều rồi. SCP vậy. SCP viên thuốc. Mày E nữa nè. E nè. Thôi mình chạy. Chạy lẹ. Người quen của bạn là Australia đã tham gia cùng bạn. Thật ra mình đặt tên cho bạn này. Oh my god, wow, oh no man, oh. Rồi cho tôi ra. Kệ con gay kìa mọi người, lộn con ghét kìa mọi người. Chiếu đèn vô, chiến đèn vô. À sofa. Ai mà chơi với mấy con này vậy trời. Ê bạn có xe của tôi. Ủa đi cát của tôi. Chạy ơi chết tôi. Ủa xô. Kìa bạn tôi kìa. Ủa không phải. Trời thằng kia lái xe của tôi. Trời ơi bây giờ mình phải ở đây. Chắc là bạn kia đã ở bên kia. Ok mình đã tới đây và bạn ấy đâu? Đây bạn fan của mình đây. Hello. Bạn này có 8 tuổi nhưng mà bạn này vẫn nói tôi với bạn gì đó. Ok đây là bạn fan của mình. Hello bạn. Ok không biết bạn này có biết là mình đang quay video không ta? Anh Kamato, cô gái mặc áo đỏ, đặt tên vậy thôi. Rồi tới nữa rồi Chupachi Muninu. Chạy đi bạn ơi, Akamoto kìa. Mà các bạn ơi, ở trong Steel bên có các bạn này nhìn giống xe Bolike của tôi. Trời ơi, tôi chết luôn. Anh Kamanto. Ẩu luôn á mọi người, mình bị Akamanto. Ủa bạn mình. Alo bạn. Bạn fan của mình yeah. Bạn này có một cái đèn mình cũng có. Tập 15 đã bắt đầu là đã có bạn fan. Thật ra là mình đặt tên cho bạn thôi nhưng mà bạn này tên là ủa không phải. Nhưng mà bạn này tên là Ogly. Không biết nữa. Để mình lên Google dịch. Lúc sau khi mình làm xong video này mình sẽ lên Google dịch để ghi tên để xem đọc sao. Kiếp và Google That's Survival. Nói chung oh my god luôn. Cứu mình đã bị vô trong. Đồ chơi bị hỏng. Bây giờ mình muốn gọi tên mấy con này tên là gì thì mình đặt. Mình nói nha mọi người. Chứ mình không còn được. Mình ghét con này. Trời ơi, Washiwafa. Coi chàng bạn mình vô nhà rồi sao?
lắp sao. Bạn fan của mình đang xem camera, ok. Hồi nãy mình bị cái con ok đây let me out. Ok đây let me out. Ok đây let me out. Ok. Mình không nói vậy. Mình thấy là có cái con không thấy. Trời ơi, con ngốc kia gì? À ra. Ski bay đi. Ok đi. Oh my god. Ok. Không sao. Mình chỉ chờ ra nó không làm gì mình là được rồi. Không biết nó. Bạn ơi lên xe đi fan. Look at it, let me out. Look at it, let me out. Rồi không có dịch vụ. Oh my god. Coi Bianca kỳ. Một người ban mới ẩu. Chắc người nào không phải fan mình. Bây giờ máy mình nóng quá mọi người ơi. Ô Lavender Town. Hay là không, hình như tên nó là Leather Lao Town. Đeo hay sao á. Hồn ma đen thì lì. Ok. Tên vậy đi. Bạn mình bị kẹt trong xe rồi. Em với bạn vô xe chi? Hãy đưa hai người bạn của tôi ra khỏi hai chiếc xe này. Khá là đang là tập 14 và 15 là mình phải ở ngoài. Xíu nữa là mình bị kẹt rồi. À! Gọi xong luôn. Gọi xong mình luôn rồi. Cô quý. Con vô đây nè. Để tôi. Ê! Nó cạn mình mới chơi luôn thầy. Bicali cũng họ sinh với mình. Con quỷ. Của mình. Ok. Oh my god luôn. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ê, cứu tôi. Slenderman. Ok. Ê. Là quên. Không biết con SCP này là cái gì ta? Đấy nó hả?
Tập 15 vẫn chưa hết chị ơi. Chắc video này trở thành video trực tiếp á. Quay video đúng nóng máy luôn. Ở đây vậy đủ rồi. Nè chỗ này là của bạn fan của mình nè. Bạn fan hiện tại đang ở trên xe. Còn với cái bạn kia, cái chỗ mấy ảnh hai là mình thấy từ bước kia. Rồi xe bạn ấy đi rồi. Xíu nữa mình sẽ thấy cái xe ở đây. Xíu nữa bạn mình Ok, video đến đây hình thức từ ra mọi người. Và cảm ơn các bạn đã xem video này. Và đừng quên để cho mình một like và đăng ký nha mọi người. Ok, cảm ơn các bạn.